đàn ông ghen tức với cậu sinh viên đại học duy nhất trong làng. Kết hôn với một gã ngốc. Anh ta tụ tập một đám côn đồ lưu manh, chuẩn bị cướp cô dâu trong đêm tân hôn. Ngọc Tùng, cậu trèo tường vào đi. Rồi mở cổng ra. Hắn Ngọc Tùng ngập ngừng, không dám hành động. Cầm thú lập tức chửi, cậu đúng là đồ nhát gan. Bị chửi một câu như vậy, hắn Ngọc Tùng lập tức máu nóng dâng trào. Cậu ta sắn tay áo, nhảy một phát, trèo qua tường. Thật khéo không ngờ, hắn Ngọc Tùng rơi ngay vào chuồng gà. Cuối cùng cũng đến rồi. Lâm Cửu lập tức cầm súng xuất hiện. Thằng khốn nào dám đến nhà tao trộm gà? Tao đánh chết mày. Dưới ánh trăng, Lâm Cửu nhìn rõ mặt đối phương. Dù súng đất không mạnh lắm, nhưng cũng đủ làm Hàn Ngọc Tùng không đi nổi. Hàn Nhị, là thằng danh con nhà mày. Hư, xem như mày xui xẻo. Tao đánh cũng không chật người. Hóa ra hôm nay Lâm Cửu vừa trùng sinh trở về, đã gặp ngay mẹ vợ Vương Quế Lan đến đòi hủy hôn. Cậu xách đôi giày vải lên, xử lý một trận. Vương Quế Lan không đạt được mục đích, đành cấu kết với Vương Cầm Thú, con trai trưởng đồn công an. Sau đó mới có vụ cầm thú đột kích đại viện ban đêm. Nghe tiếng súng nổ, mẹ Lâm Cửu trong nhà, Lưu Xuân Phương cầm súng trường lao ra. Sao thế hả mẹ Tiểu Cửu? Thằng danh này muốn trộm gà nhà mình. Hàn Ngọc Tùng nhìn thấy hai nòng súng đen ngòm chĩa thẳng vào mình, lập tức sợ đến tè ra quần. Các người đừng làm bậy, ngoài kia còn có người của tôi. Lưu Xuân Phương nghe ngoài kia còn người. Với tư cách đội trưởng dân quân, bà lập tức nổi nóng, bắn liên tục 3 phát lên trời. Người ngoài kia nghe đây, các người đã bị chúng tôi bao vây, chống cự vô ích, chỉ có đường chết. Chỉ cần buông vũ khí, chúng tôi sẽ đối đãi tử tế với tù binh. Tiếng quát này làm đám lưu manh sợ hồn bay phách lạc. Vốn chỉ là bạn nhậu, mạng mình mới là quan trọng. Từng tên một chẳng quan tâm gì, co giò chạy mất. Quay lại, các người quay lại cho tôi. Một lũ nhát gan. Các người sợ cái gì chứ? Hắn có được mấy cây súng, mấy viên đạn đâu. Nhưng cầm thú không biết rằng tiếng súng trường như tín hiệu pháo, lập tức gọi đến dân quân cả làng. Nhìn ánh lửa sáng lên từ xa, cầm thú hoảng loạn, quay người, biến mất trong màn đêm mịt mù. Để mày trộm gà nhà tao. Để mày trộm gà nhà tao. Để mày trộm gà nhà tao. Lâm Cửu càng đánh càng tức, ra tay cũng càng nặng hơn. Hóa ra kiếp trước chính Hàn Ngọc Tùng này hợp sức với cha con nhà họ Vương gài bẫy Lâm Cửu. Ngày thứ hai sau khi hủy hôn, tìm đến Lâm Cửu, kéo cậu đi uống rượu tá êm cộng một để giải sầu. Không ngờ vài vòng tá êm cộng một vào bụng, Lâm Cửu say đến bất tỉnh nhân sự. Khi tỉnh lại, cậu đã nằm trên giường chị gái Hàn Ngọc Tùng, Hàn Ngọc Châu. Hàn Ngọc Châu tố cậu chơi lưu manh, xâm phạm cô ta. Lúc đó đúng vào thời kỳ trấn áp mạnh. Lâm Cửu cứ thế vào tù 10 năm. Chẳng mấy chốc Lưu Xuân Phương cùng dân quân áp giải một đám người bước vào, trong đó có cả Vương Cầm Thú. Mấy thằng nhà quê này muốn làm phản à? Bố tao là trưởng đồn công an Vương Ái Quốc. Tao nói cho chúng mày biết, thả tao ra ngay đi. Nếu chúng mày dám động đến tao, tao sẽ bảo bố tao cắt đất làng chúng mày. Cắt đất? Tao cắt cái mạng mày trước. Làng tao chỉ có mỗi nhà mày chưa có điện. Mẹ, lục xác người chúng nó đi. Đừng nhắc nhở thế. Dân quân mới nhớ ra vừa nãy chỉ lo bắt người, quên lục soát. Tốt lắm, cướp của đây mà. Tội phạm tập thể. Tao xem chúng mày có mấy cái đầu để ăn đạn. Bên kia, Vương Ái Quốc vừa tan ca từ đồn công an về, gặp ngay đặc phái viên cẩm y vệ Châu Tự Cường. Trưởng đồn Vương, cuối cùng anh cũng về. Mau đi theo tôi, còn anh gây chuyện lớn rồi. Cha của Vương Cầm Thú chạy đến hiện trường, theo sau còn có cẩm y vệ. Tao xem ai dám động đến một sợi lông của con tao. Bố, cuối cùng bố cũng đến. Thằng nhà quê này đánh con, bố bắt nó đi ngay. Thằng nhà quê khốn kiếp, tin tao cắt đất làng chúng mày không? Hề hề, cười chết mất. Làng tao có thông điện đâu mà cắt. Mày chịu đòn đi là vừa. Vương Ái Quốc thấy dọa nạt không xong, quay sang nói nhỏ vài câu với Châu Tự Cường của cẩm y vệ.
Tiểu Cửu, cậu kể xem chuyện này là thế nào. Lâm Cửu kể lại chi tiết vụ việc cho Cầm Ý vệ. Lâm Cửu à, chuyện này có thể lớn, có thể nhỏ. Hay là giải quyết riêng đi. Giải quyết riêng sao được chú Châu. Lần này chúng đến cướp hôn. Lần sau thì sao? Biết đâu ngày nào đó cháu bị chúng đánh lén thì sao? Chúng đe dọa nghiêm trọng đến an toàn của cháu. Cháu kiên quyết không đồng ý hòa giải. Thấy Lâm Cửu kiên quyết vậy, Châu Tự Cường đành chuẩn bị xử lý chúng theo trình tự pháp luật. Lúc này, Vương Ái Quốc hoảng hốt, không còn vẻ hung hăng ban nãy nữa. Vì phía trên vừa ra thông báo trấn áp mạnh. Nếu đi theo trình tự pháp luật, Vương Cầm Thú là kẻ chủ mưu, rất có thể sẽ phải ăn đạn. Thế là Vương Ái Quốc nghĩ đến chuyện bỏ tiền giải họa. Lâm Cửu, cậu nói đi. Cậu muốn bao nhiêu tiền? Đừng nhắc tiền với tôi không hứng thú với tiền. Vương Ái Quốc nghiến răng. 1.000 nhé. Con gà nhà tôi đang đẻ trứng đấy. Thế cậu muốn bao nhiêu đây? Tôi muốn 1 triệu, anh có không? 2.000 nhé. Nếu không thương lượng được nữa, tôi chẳng thèm nói tiếp. Cùng lắm thì lên tòa xử lý luôn. Lâm Cửu im lặng một lúc. Ha ha ha, trưởng đồn Vương. Anh xem, chúng ta đều là người cùng quê. Bí thư Cường Ngưu cũng khuyên tôi suốt. Thôi thì tôi nể mặt anh một lần vậy. Đúng là thằng nhóc khốn kiếp. Hóa ra nó diễn kịch từ nãy giờ. Vậy cứ thế nhé. Tôi về nhà lấy tiền cho cậu ngay. Nói xong, Vương Ái Quốc quay người định đi. Đừng vội đi chứ, trưởng đồn Vương. Chưa nói xong mà. Anh xem, còn con gà trống nhà tôi. Chuông gà với tiền bồi thường cho dân quân chưa tính đâu. Anh ra giá đi. Gà mái 2.000, gà trống 1.000, chuông gà 100. Người bị thương bên tôi thì thêm 500 tiền thuốc men. Trời ơi, đúng là thổ phỉ mà. Thổ phỉ chính hiệu. Không còn cách nào, Vương Ái Quốc đành đồng ý trước. Chuyện này xong xuôi. Đợi sóng gió qua đi, xem tao xử lý mày thế nào. Được thôi, Cầm Thú, gia đình mấy thằng đàn em. Thấy ngay cả trưởng đồn Vương cũng phải bồi thường nhiều thế. Lập tức hoảng loạn. Tiểu Cửu à, con tao với mày trước đây còn là bạn học đấy. Mày bớt chút được không? Tôi đòi gì đâu. Đây là trưởng đồn Vương tự nguyện bồi thường cho tôi. Đúng không nào? Trưởng đồn Vương, đúng. Lúc này, mấy người nhà khác cũng xúm lại. Lâm Cửu, tôi cũng tự nguyện đây. Thế là từng người một chia nhau mang đồ đến. Nào là đồng hồ, xe đạp, máy may, tất tần tật đều mang tới. Người trẻ mà, ai chẳng có lúc bồng bột phạm sai. Lòng tốt của mọi người tôi nhận rồi. Con cái mọi người cứ dẫn về đi. Sau này nhớ dạy dỗ chúng kỹ vào nhé. Gia đình nào cũng gật đầu lia lịa. Trước mắt, đám đông tan sạch sẽ. Nhưng vẫn còn một người chưa đi. Thậm chí còn bước đến chỗ Lâm Cửu. Người này là chị gái của Hàn Ngọc Tùng, Hàn Ngọc Châu. Lâm Cửu, nhà tôi không có tiền. Cậu xem có cách nào khác để thông cảm không? Thông cảm, chính kiếp trước của tôi. Vì Vương Ái Quốc hứa sẽ sắp xếp việc làm cho tôi. Cô vu oan cho tôi, hại tôi ngồi tù 10 năm. Ra tù, tôi định tìm cô tính sổ. Ai ngờ cô sống tốt quá, lại còn phát triển một tình bạn đặc biệt. Hi hi hi. Cô muốn thông cảm kiểu gì? Chỉ cần cậu tha cho em trai tôi. Cậu muốn gì cũng được. Tôi muốn cô quỳ xin tôi. Cái gì mà quỳ xin? Cậu muốn tôi chết à? Chết thì không cần, chỉ cần. Thôi được rồi, mau dẫn em cậu về đi. Còn nữa, tôi khuyên cô sau này tránh xa cha con Vương Cầm Thú ra. Hãy tỉnh táo một chút. Nếu Vương Ái Quốc thật sự có bản lĩnh, sao mai vẫn lẹt đẹt ở công xã? Đã thăng quan từ lâu rồi. Hàn Ngọc Châu nghe mà ngớ ngác. Không nghĩ nhiều, quay người dẫn Hàn Ngọc Tùng về nhà. Chuyện cuối cùng cũng giải quyết xong. Tôi rốt cuộc có thể yên tâm vào động phòng rồi. Ngày hôm sau, Lâm Cửu chuẩn bị mang tiền bồi thường cho dân quân. Đến nhà trưởng làng thì bị Hàn Ngọc Châu chặn đường. Sau một hồi tìm hiểu mới biết Vương Cầm Thú định cùng Hàn Ngọc Châu hãm hại Lâm Cửu. Tôi không muốn bị hắn lợi dụng, cũng không muốn hại cậu. Lần này coi như chúng ta huề.
Coi như cô còn chút lương tâm. Sau này tránh xa Vương Cầm Thú ra. Thằng đó chẳng phải người tốt lành gì. Vương Cầm Thú à, Vương Cầm Thú. Lẽ ra tập 1 tôi đã tha cho mày rồi. Lần này đừng trách tao ác. Muốn trách thì trách mày không biết nhớ bài học. Trên con đường đêm, người đàn ông mỗi bước đi lại không nhịn được quay đầu nhìn đám đông phía sau. Vừa nãy phía sau hình như có bóng người. Nhà mình, nhà mình. Chẳng mấy chốc, Cầm Y vệ chạy đến hiện trường. Chỉ thấy chỗ kín của Vương Cầm Thú bị đóng một cái đinh quan tài. Nhìn mà đau bụng. Sau một phen điều tra của Cầm Y vệ, chỉ tìm thấy một dấu giày tại hiện trường. Lão Vương à, quá phân tích. Kẻ ra tay rất có thể là trả thù. Vương Ái Quốc lập tức nghĩ ngay đến Lâm Cửu. Lão Vương, tôi biết anh đang nghĩ gì, nhưng tôi khuyên anh đừng tự ý hành động. Tôi sẽ đến làng Thượng Cương điều tra trước. Bên kia, Vương Ái Quốc giấu Châu Tự Cường, một mình đến nhà Lâm Cửu. Lâm Cửu, cậu lăn ra đây cho tôi. Tiếng hét của Vương Ái Quốc nhanh chóng thu hút một đám người hiếu kỳ. Ồ, trưởng đồn Vương, mới vài ngày không gặp mà đã nhớ tôi thế sao? À, cậu tránh ra cho tôi. Tôi với cậu không thân đến thế. Muốn tôi buông tay, trừ phi anh đánh chết tôi. Hôm nay cậu phải theo tôi đến đồn Cầm Y vệ. Yêu cầu kiểu này cả đời tôi chưa từng thấy. Một tiếng tát giòn tan vang lên, khiến đám đông ăn mê lân không khỏi rùng mình. Dừng tay ngay, Châu Tự Cường dẫn trưởng làng và dân quân nhanh chóng tách hai người ra. Tiểu Cừu à, tôi còn tưởng người ta bịa chuyện. Sao cậu lại cầm giày đánh vào mặt người ta nữa rồi? Trưởng làng ơi, không phải lỗi tôi đâu. Hắn cầu xin tôi đánh chết hắn. Tôi chẳng phải thỏa mãn nguyện vọng của hắn sao? Cậu, thằng nhóc này. Tôi đã bảo anh rồi, phải đợi tôi đến. Sao anh lại tự ý gây chuyện với Lâm Cửu? Tôi sợ hắn sợ tội bỏ trốn mất. Cái gì? Tôi làm gì đâu? Tôi trốn tội gì mà phải chạy? Lâm Cửu, tối qua có người tấn công Vương Cầm Thú. Bây giờ tôi đại diện đồn Cầm Y vệ, hợp pháp thẩm vấn cậu. Mong cậu hợp tác với tôi. Sau đó, mọi người bước vào nhà. Châu Tự Cường lập tức bắt đầu thẩm vấn Lâm Cửu. Lâm Cửu, tối qua cậu ở đâu? Tối qua tôi ôm vợ ngủ ngon lành. Chắc chắn chứ, chắc chắn, khẳng định luôn. Lúc tôi với vợ đang vui vẻ, phòng Tiểu Cửu ồn ào lắm. Tôi đứng nghe ngoài tường cả nửa đêm. Hai người chẳng chịu ngừng. Ha ha ha. Hạ ba hai, bà hơi thiếu thành thật rồi đấy. Sao tôi lại quậy được cả nửa đêm? Bình thường tôi toàn chơi đến sáng cơ. Thấy thẩm vấn không có kết quả, Châu Tự Cường lập tức nghĩ đến manh mối duy nhất. Lâm Cửu, cậu đi giày cỡ bao nhiêu? Tôi đi cỡ 43 hơi chật chân. Cỡ 44 thì lại rộng. Anh hỏi cái này làm gì? Đưa giày cậu cho tôi. Lâm Cửu nhanh chóng cởi giày đưa cho Châu Tự Cường. Sau khi so sánh kỹ lưỡng, Châu Tự Cường lại nhíu mày. Cỡ giày không khớp, hoa văn cũng không khớp. Nghi ngờ với Lâm Cửu tạm thời có thể loại bỏ. Gì cơ? Không phải cậu ta. Lâm Cửu có nhân chứng thời gian. Dấu giày ở hiện trường cũng không khớp. Thời gian trôi qua, vụ án của Vương Cầm Thú dần chìm vào quên lãng. Còn Lâm Cửu thì lén lút bán đi mấy chiếc xe đạp dư thừa. Cuộc sống dần đi theo hướng tốt đẹp. Chẳng mấy chốc đã đến ngày 25 tháng 8. Phía trên chính thức ban hành văn bản trấn áp mạnh. Trong phút chốc, đám lưu manh đầy vết nhơ ai nấy đều hoảng sợ. Hôm nay, Lâm Cửu dẫn Tô Tiểu Lạc vào thành. Đột nhiên nghe thấy vài tiếng súng từ phía sau. Hắn là tên tội phạm trốn chạy 30 năm. Hôm nay lại ngang nhiên đứng trước cửa nha môn, nắm nghĩa lệnh truy nã của mình.
Mọi người nhìn kỹ đi. Ai cung cấp manh mối được thưởng 5 tờ đại đoàn kết. Lê Mông, chàng trai, tôi thấy cậu không giống người tốt. Chú à, chú nói gì vậy? Tôi là công dân lương thiện lắm tốt đây. Chú cầm bức họa so sánh kỹ lưỡng. Nhưng chỉ một thoáng mất cảnh giác, tên kia đã trốn mất. Chết tiệt. Châu Tử Cường lập tức đuổi theo tên tội phạm. Đứng lại, chạy nữa tôi bắn. Tránh ra, không muốn chết thì tránh ra. Lâm Cửu, mau chặn hắn lại. Khốn kiếp. Thằng nhóc con. Lão ra ngoài sẽ không tha cho mày. Con muốn trả thù tôi. Chỉ thấy Lâm Cửu nhếch miệng, xách giày lao tới. Mày khốn kiếp. Ha ha ha, Tiểu Cửu. Được rồi, đủ rồi. Đánh mạnh quá, tôi về khó ăn nói. Anh Cường, anh nói phải có chứng cứ chứ. Rõ ràng là hắn chống cự nên tự ngã mà. Cậu đúng là một tên thổ phỉ sống sờ sờ. Chân thế nào? Có cần tôi chữa không? Còn đợi gì nữa? Đùa à, tổ tiên tôi là thầy thuốc đông y lão luyện. Thực ra tổ tiên Lâm Cửu chẳng phải thầy thuốc đông y gì. Chỉ là kiếp trước khi bị hại vào tù, cậu học được từ một đạo sĩ già trong đó. Nói xong, Châu Tự Cường nửa tin nửa ngờ ngồi xuống. Lâm Cửu kiểm tra kỹ lưỡng một phen. Đứng lên thử xem. Cậu nhóc này đúng là có tài. Giúp tôi đưa hắn về công xã nhé. Đến công xã, Châu Tự Cường tìm phòng giam. Sau khi Lâm Cửu kiểm tra kỹ càng, mới yên tâm đóng cửa lại. Không tệ, suy nghĩ còn chu đáo. Tôi làm vậy cũng vì tính mạng và tài sản của nhân dân, không dám qua loa chút nào. Ồ, hiểu biết không ít nhỉ. Học vấn thế nào? Tốt nghiệp cấp 3. Thế nào, cũng ổn chứ? Mẹ mơ, trên mặt Châu Tự Cường lộ vẻ tán thưởng. Công xã sắp giải thể rồi. Sau này sẽ lập chính quyền xã. Tôi làm đặc phái viên cũng xong sứ mệnh lịch sử. Sau này sẽ lập nha môn cấp xã. Lời này vừa nói ra, Lâm Cửu lập tức hiểu chuyện gì đang xảy ra. Ồ, trưởng đồn Châu. Anh sắp thăng chức rồi à? Thăng cái gì mà thăng? Biên chế hết rồi. Nhưng tôi vẫn thiếu một tay trợ thủ đắc lực. Cậu có muốn theo tôi làm bộ khoái không? À, Lâm Cửu suy nghĩ một chút, ngại ngùng nói, tôi thì thôi vậy. Với tính tôi thế này, kiểu gì cũng gây rắc rối cho anh. Nếu anh cần người, tôi có thể giới thiệu một người cho anh. Phẩm chất chính trị phải cứng cáp. Trình độ học vấn thấp quá thì không được. Lý lịch tuyệt đối không vấn đề. Học vấn thì ngang tôi. Được rồi, cậu dẫn người đó đến cho tôi xem nào. Còn nếu cậu đổi ý thì nói sớm với tôi nhé. Chỉ tiêu không nhiều đâu. Sau đó, Lâm Cửu rời đi. Sáng hôm sau, Lâm Cửu tìm ngay đến Hàn Ngọc Châu. Nói ngắn gọn thôi. Cô muốn làm bộ khoái không? Hả? Một cô gái xinh đẹp như tôi cũng làm được sao? Chỉ cần cô muốn, tôi có cách giúp cô kết nối. Cậu thật sự có đường dây đó à? Tin hay không tùy cô. Con gái mà cứ lằng nhằng mãi. Nếu chuyện này thành, coi như trả ơn lần trước cậu nhắc nhở tôi. Đi thôi, chúng ta mời anh ấy một bữa cơm. Lúc này, một bà mẹ từ trong nhà bước ra. Ngọc Châu. Đây là ai vậy? Bạn học cùng lớp đến thăm Ngọc Tùng đấy mà. Đến thì đến thôi. Sao còn mang đồ đến nữa? Thế này ngại lắm. Muốn ăn trái cây thì tự đi mua. Tôi đâu phải đến thăm cậu ta. Bà Hàn lúc này cũng hiểu ra chuyện gì đang xảy ra. Tiền à? Lông còn chưa mọc đủ mà đòi yêu đương với Ngọc Châu nhà ta. Bà đừng nói bậy. Vợ tôi còn đang đợi tôi ở nhà đấy. Bây giờ là thời kỳ trấn áp mạnh. Cẩn thận tôi kiện bà tội vu khống. Mẹ nói linh tinh gì thế? Lâm Cửu đến giúp con giới thiệu công việc. Hả? Cậu chính là Lâm Cửu à? Hành không đổi tên, người không đổi họ. Tôi chính là tôi, bà còn hỏi gì nữa? Cậu đánh Ngọc Tùng nhà tôi ra nông nỗi ấy. Tôi còn chưa tính sổ với cậu. Tính sổ với tôi? Không tống con bà vào tù là may lắm rồi. Bà còn mặt mũi đến gây rối với tôi.
Tôi mặc kệ. Cậu đã có đường dây giới thiệu việc cho Ngọc Châu thì phải tìm cho Ngọc Tùng một công việc nữa. Ha ha, còn Ngọc Châu nữa cơ. Hôm nay nể mặt cô ấy, bà quản tốt mẹ mình đi. Hôm sau, nhà Lâm Cửu mở tiệc lớn. Hóa ra Tô Tiểu Lạc sắp đi học đại học. Gia đình tổ chức tiệc tiễn đưa cậu ấy. Mai Tiểu Lạc nhà tôi đi học đại học. Tôi xin kính mọi người một ly tá N+1. Cảm ơn mọi người đã đến ủng hộ. Lời tôi không nói nhiều. Tất cả trong ly tá N+1 này, cùng với cái cạn ly của Lâm Cửu. Bữa tiệc náo nhiệt bắt đầu. Vợ chồng Lâm Cửu cũng vui vẻ nâng ly tá N+1. Nhưng đúng lúc vui vẻ này, phía sau đột nhiên vang lên tiếng hét. Lâm Cửu, cậu đền tiền thuốc cho con tôi. Người đến chính là mẹ của Hàn Ngọc Châu. Hóa ra sau chuyện hôm qua, bà Hàn tưởng Lâm Cửu sợ hãi nên mới giới thiệu việc cho Hàn Ngọc Châu. Bà sợ nhà Hàn sẽ tố cáo cậu, mà thời đó vốn trọng nam khinh nữ. Bà Hàn liền nảy ra ý định nhỏ. Chuyện con bà, cả làng ai cũng biết. Đêm tối mịt mù, nó treo tường nhà Lâm Cửu. Ai biết nó định làm gì? Không đánh chết nó là may cho nó lắm rồi. Tôi mặc kệ, Lâm Cửu cầm súng đánh con tôi. Cậu ta phải đền tiền thuốc. Đó là đạo lý. Đi thôi. Theo tôi. Tôi dẫn bà đi lấy tiền thuốc. Đợi đã, tôi chưa nói xong. Bà Hàn không ngờ Lâm Cửu đồng ý nhanh vậy. Chuyện việc làm cho Hàn Ngọc Tùng còn chưa nhắc tới. Nhưng họ biết Lâm Cửu đang chuẩn bị chiêu lớn. Sau đó, hai người đến ruộng rau sau nhà. Lâm Cửu, cậu để tiền ở đâu rồi? Còn đi bao xa nữa? Ở trong kia, tự vào lấy đi. Người đàn ông vừa mở tiệc lớn cho vợ, lại lén ôm một bà mẹ, chui vào căn phòng tối sau nhà. Sau một trận lộn xộn, bà mẹ bước ra với vẻ mặt chán ghét. Tôi nói cho cậu biết, đừng tưởng lấy cái kim nhỏ trích tôi là tôi sẽ không đòi tiền bồi thường. Cho bà chút lợi là bà cứ nhận đi. Nếu không, cả con gái bà cũng. Dù bà Hàn sợ uy thế của Lâm Cửu, nhưng vẫn không cam lòng nói, cậu đừng hù tôi. Con tôi giờ còn nằm trên giường. Cậu không cho tôi câu trả lời, tôi sẽ lên huyện kiện cậu ngay. Ha ha ha, bà cứ đi đi. Tôi muốn xem ai bắt được ai. Hóa ra ở tập 1, Hàn Ngọc Tùng bị Vương Cầm Thú ép treo vào nhà Lâm Cửu. Bị Lâm Cửu phát hiện, bắn một phát súng, suýt khiến cậu ta mất khả năng sinh sản. Nhưng đúng lúc thời kỳ trấn áp mạnh. Sang tập 2, bà Hàn thấy Lâm Cửu giới thiệu việc cho Hàn Ngọc Châu, lại tưởng Lâm Cửu sợ nhà Hàn tố cáo cậu ta, nên bà lại đến quấy rối Lâm Cửu đòi tiền bồi thường. Đừng tưởng tôi sợ bà. Tôi mặc kệ. Hôm nay cậu không đền tiền cho con tôi với cậu chưa xong đâu. Lâm Cửu à. Lời chửi rủa của bà Hàn thật chói tai. Mà hôm nay lại là ngày đặc biệt. Mẹ tôi nói, nhìn hết nổi thì không cần nhìn nữa. Cùng với tiếng dép bay vèo vèo, bà Hàn cuối cùng không chịu nổi, chân mềm nhũn ngã nhào vào hố phân. Ăn no chưa? Đây toàn là vàng đấy. Xin cậu tha cho tôi. Hôm nay tôi nói rõ với bà luôn. Sau này bà mà còn làm nhảm trước mặt tôi sẽ dìm bà chết trong hố phân. Tôi không dám nữa. Không bao giờ dám nữa. Sợ thì đừng để tôi gặp lại bà. Thế là bà Hàn thảm hại chạy ra ngoài làng. Hôm sau, Lâm Cửu dẫn Tiểu Lạc tạm biệt người thân, rồi đưa cậu ấy lên huyện bắt xe. Chẳng bao lâu, cả hai lên được tàu xanh. Tô Tiểu Lạc vừa lên tàu đã ngủ khò khò ngay. Mọi chuyện này đều nhờ Lâm Cửu. Vì sắp chia tay, hai người phóng túng hơn mọi ngày, làm Tô Tiểu Lạc thức trắng cả đêm, mệt muốn xỉu luôn.
À, Lâm Cửu đưa Tiểu Lạc đến trường, sắp xếp ổn thỏa. Rồi ở lại thủ đô 2 ngày. 2 ngày này cậu cũng không phí hoài. Khi đi về, tay cầm thêm 2 lọ thủy tinh. Đừng khóc, tôi đâu phải đi pháp trường. Bạn cùng lớp cậu đang nhìn kìa. Không sợ người ta cười à? Anh ở nhà tự chăm sóc mình nhé. Không được nổi nóng lung tung. Cũng không được dùng đế giày đánh mặt người ta. Ừ, tôi nhớ rồi. Còn nữa, không được gần gũi quá với phụ nữ khác. Được thôi, tôi sẽ nghiêm túc giữ mình. Giữ thân như ngọc vì em. Đi đường cẩn thận. Chú ý an toàn. Đợi em về. Được rồi, vợ yêu học giỏi nhé. Cùng tiếng tàu khởi động, Lâm Cửu bắt đầu hành trình về nhà. Sau một ngày một đêm, Lâm Cửu cuối cùng cũng về đến nhà. Vừa vào sân, đã thấy mẹ cầm súng săn chạy ra. Mẹ cầm súng làm gì vậy? Có đánh nhau à? Đàn lợn rừng xuống núi, phá hết cả mùa màng. Mẹ đi đuổi lợn rừng. Nghe đến lợn rừng, mắt Lâm Cửu sáng rực. Con cũng đi xem thử nhé. Biết đâu còn giúp được gì. Con tưởng là trò đùa à? Gặp con lợn da dày, súng còn không bắn thủng. Con không bắn súng. Mọi người bắn chết lợn rừng. Con giúp khiêng về, được không? Con đừng gây rắc rối cho mẹ. Mẹ không muốn giữa đám đông mà tát con đâu. Tiếng chiêng gấp gáp vang vọng khắp làng. Lâm Cửu vội vàng theo Lưu Xuân Phương lao ra đồng. Bà hai ơi! Bà lớn tuổi thế rồi. Con ra đây làm gì? Tôi không ra. Lát nữa sao dám mặt dày xin phần thịt chứ? Bà đừng vội. Để chú hai chạy nhanh lên. Chú ấy trẻ khỏe. Biết đâu giúp được việc lớn. Con trông mong gì nổi. Đến đôi giày rách còn chẳng đuổi được. Giúp gì được chứ? Ha ha ha. Tiểu Cửu, con mau cõng mẹ chạy lên trước đi. Đến nơi, chỉ thấy Lâm Cửu lách mình một cái. Cõng bà cụ Tam Nha lao ra khỏi đám đông. Chúng rồi, chúng rồi. Ngước mắt nhìn lên, chỉ thấy con lợn rừng rung mình vài cái, rồi nhanh chóng chạy trốn vào rừng. Ôi, không trúng chỗ hiểm. Để nó chạy mất rồi. Lúc này, Lâm Cửu bước một phát, giật lấy khẩu súng Hồng Anh từ tay Tô Phú Quý, lao theo con lợn rừng. Tiểu Cửu gan thật đấy. Chúng ta cứ đợi ở đây. Lát chia thịt đừng quên phần tôi nhé. Muốn ăn thịt thì cùng đi đuổi lợn rừng đi. Đừng có mơ. Ngồi không hưởng lợi. Đúng thế, đúng thế. Tôn Lực không bắn chết tại chỗ. Ai bắt được thì của người đó. Mọi người đi không? Nếu không ai đi, đừng bảo tôi không chia cho nhé. Mọi người nhìn nhau, nhưng chẳng ai nhúc nhích. Còn Lâm Cửu thì quay người lao vào rừng. Vào trong rừng, bước chân Lâm Cửu chậm lại. Cậu cẩn thận lần theo vết máu. Dấu máu càng lúc càng mờ. Đột nhiên Lâm Cửu nghe thấy phía trước có tiếng thở hổn hển nặng nề. Cậu khẽ vạch bụi cây ra. Quả nhiên thấy con lợn rừng vừa bị bắn trúng. Lúc này, lợn rừng cũng phát hiện ra Lâm Cửu. Hai bên lập tức căng như dây đàn. Không ai dám manh động. Con lợn rừng điên cuồng chạy sâu vào rừng. Dù đuôi bị súng săn bắn trúng, máu chảy ròng ròng. Nó cũng không dám chậm chân chút nào. Sau 2 phút chạy, nó cuối cùng kiệt sức dừng lại. Nhưng vừa định ăn gì đó để lấy sức, nó đột nhiên nghe thấy bụi cây phía sau phát ra tiếng sột soạt. Nó quay đầu nhìn, thì ra là một người đàn ông cầm súng Hồng Anh. Đối mặt tiếng gầm, người đàn ông không chút sợ hãi, thậm chí còn bình tĩnh lao súng. Con người chẳng qua chỉ ăn chút mùa màng của tụi mày. Có cần phải đuổi cùng giết tận không? Là mày ép tao đấy. Nó cũng không lao tới. Đối diện cú lao của lợn rừng, người đàn ông không hoảng, thay vào đó nắm chặt súng Hồng Anh.
Lấy đà một bước, lao tới, hay. Nếu không phải tao sống lại, cơ thể thay đổi. Cho tao 200 lá gan. Tao cũng chẳng dám đối đầu trực diện. Nhưng con lợn này to thật. Ít nhất cũng 300 cân là cái chắc. Đủ nhà tao ăn cả năm. Nói xong, Lâm Cửu một tay vác lợn rừng về nhà. Nhìn kìa, Tiểu Cửu về rồi. Còn vác cả con lợn rừng. Tiểu Cửu nhà tôi giỏi thật. 100 cân mà một tay vác về. Đi thôi, mau qua nhà cậu ấy. Biết đâu có phần cho chúng ta. Chẳng mấy chốc, Lâm Cửu vác lợn rừng về đến nhà. Dân làng cũng ngồi theo sau. Lần sau con còn liều thế nữa. Mẹ đánh con không chết thì thôi. Hi hi hi, mẹ. Con chẳng phải vẫn tốt sao? Lúc này, trưởng làng Triệu Lão Ngũ bước tới. Mặt khó xử nói vài câu giao nộp với Lâm Cửu. Giao cái gì mà giao? Tiểu Cửu, đây là làng mình đánh được. Đúng thế. Mọi thứ làng đánh được đều phải nộp lên. Con cũng không ngoại lệ. Ai dám nói thì bước ra đây. Tôi cho một cái đùi lợn. Thấy có chuyện hay. Một người làng chạy ra từ đám đông. Còn ai muốn nữa không? Là anh bắn lợn sao nổi. Mà dám đòi à? Mọi người nghe kỹ đây. Giờ không còn là xã hội cũ nữa. Thời ăn cơm chúng đã qua lâu rồi. Có bản lĩnh thì tự đi săn. Tôi không nuông chiều ai đâu. Lời cứng rắn vừa ra, đám đông đang ồn ào lập tức im bặt. Anh Đại Hải, qua đây chút. Lợn rừng là anh bắn chúng. Dĩ nhiên có phần của anh. Triệu Đại Hải rụt rè không dám bước lên. Sợ cũng bị ăn vài cái tát để giày. Thế này có được không? Có gì mà không được. Nếu không nhờ phát súng của anh, biết đâu tôi chẳng đuổi kịp. Anh em với nhau, anh còn khách sáo gì? Tối nay gọi chị dâu, cả cháu lớn qua ăn cùng luôn. À đúng rồi, ông Ngô cũng qua ăn nhé. Vậy là màn tranh lợn này cuối cùng cũng kết thúc. Tối đó, nhà Lâm Cửu rất náo nhiệt. Cậu còn mời cả Châu Tự Cường tới. Mấy người uống vài ly tá em cộng một, ai nấy đều ngà ngà. Lúc này, Lâm Cửu nhân cơ hội hỏi, anh Châu, vụ án của Vương Cầm Thú được chưa? Đâu dễ thế được. Vụ án rắc rối lắm, anh phải hỏi kỹ Vương Cầm Thú xem. Đêm hôm đó, biết đâu bỏ sót chi tiết gì. Hôm qua nó vừa ra viện. Tôi đi hỏi rồi, thằng đó tối hôm ấy say xỉn. Hỏi gì cũng lắc đầu. Chẳng moi được gì hữu ích. Nghe tin Vương Cầm Thú ra viện, Lâm Cửu trong lòng mừng thầm, nhưng mặt vẫn không đổi sắc, như đã có kế hoạch từ trước vậy. Thằng này cũng không biết ai, nên sống thì cứ khiêm tốn chút là hơn. Nhìn xem, giờ tôi còn chẳng dám tùy tiện lấy đế giày đánh người. Sợ toi đời mất. Thôi, không nói mấy chuyện này nữa. Mọi người ăn ngon, uống vui nhé. Đêm khuya, Lâm Cửu nằm trên giường trằn trọc mãi. Từ khi nghe tin Vương Cầm Thú ra viện, trong lòng cậu như có con bọ cứ cào mãi. Cỏ không nhổ tận gốc. Kiếp trước cha con Vương Ái Quốc sợ tôi trả thù, cuối cùng mang tiền trốn ra nước ngoài. Lần này, ha ha. Nói xong, Lâm Cửu đứng dậy ra khỏi phòng. Vì khi uống tá em cộng một, cậu nghe từ Tô Phú Quý rằng Vương Quế Lan không ở nhà. Khả năng cao là đến chỗ Vương Ái Quốc. Lúc này, trong lòng cậu đã có kế hoạch. Tiểu Cứu Khưa thế này đi đâu vậy? Phú Quý, qua đây mau. Đêm hôm khuya khoắt không ngủ, làm gì vậy? Hỏi lắm thế làm gì? Tiểu Cửu vừa đi ra ngoài. Con đi theo xem thử đi. Ngoài kia tối om om. Mẹ bảo con tìm cậu ấy ở đâu? Cho con mặt mũi à? Lời mẹ mà con cũng không nghe hả? Bất đắc dĩ, Tô Phú Quý miễn cưỡng ra ngoài. Theo hướng của Lâm Cửu đuổi theo. Bên kia, Lâm Cửu đào từ dưới đất lên một đôi giày dính máu.
vội vàng thay vào, lén lút đến nhà Vương Ái Quốc. Cha con nhà này chơi vui thật. Miệng nhếch lên, trong lòng lập tức có kế hoạch mới. Thích lăng nhăng hả? Thời kỳ trấn áp mạnh, tôi đi tìm chú tới. Lần này mày, Vương lão hổ, không chết cũng lột ra. Nói xong, Lâm Cửu quay người chạy về chỗ để giày. Chuẩn bị thay giày xong, đến công xã tố cáo Vương Ái Quốc. Nhưng vừa thay giày xong, cậu thấy một bóng người chạy tới, Thái Định. Sao cậu lại ở đây? Nửa đêm không ngủ, chạy lung tung gì thế? Mau theo tôi về nhà. Nói rồi, Tô Phú Quý kéo Lâm Cửu chạy về. Chú hai, nghe tôi nói đã. Vương Quế Lan đang lằng nhằng với Vương lão hổ, hai ta mau đi tìm người bắt. Lần này chúng chắc chắn không thoát. Chuyện của người khác, cậu ít xen vào. Mau theo tôi về nhà. Nói xong, Tô Phú Quý siết chặt tay hơn. Lúc này, Lâm Cửu định lên tiếng, thì bị ánh lửa từ xa chiếu sáng mặt. Nhìn kỹ lại, nơi phát lửa chính là gần nhà Vương Ái Quốc. Lâm Cửu quay sang nhìn Tô Phú Quý. Cậu không hỏi gì. Cậu biết lần này Tô Phú Quý đúng là đàn ông thật sự. Ngày mồng 4, nắng rực rỡ. Lâm Cửu lấy ra lọ thủy tinh mang từ thủ đô về, gọi Triệu Đại Hải tới, chuẩn bị cùng hợp sức làm một việc lớn.